em, chào mừng em với PPZ Refer Richard nha anh em. Sau một thời gian tôi đã quay lại ở đây. Hôm nay áp phát chỉ gọi là bây giờ nhiều áp lực quá nên tôi không thể nào mà nên tôi không thời gian để quay mấy cái đống này đâu. Mai bây giờ mới được có một hôm đấy. Hôm nay là thứ hai là ngày nghỉ lễ, đúng không? Chắc chắn rồi này. Có thể anh em cùng nhau chiến chiến nam chiến thôi nhở. Chúng ta sẽ có ở đây là sẽ có 15 bài nào. Chúng ta cũng vào bài một thôi anh em ơi. Sự kiện crossover anh em không thể bỏ qua được, anh em không thể lỡ được. Tôi định gọi là nghỉ game này trong một vài ngày đấy, nhưng mà thôi, tôi định gọi là muốn nghỉ game này vĩnh viễn đấy, nhưng mà nó không cho tôi đi rồi. Ascent 9 cũng là một game nhưng có rất nhiều con game khác để tôi trải nghiệm. Tôi có nên bỏ game này không ta? Tôi có lẽ là nên bỏ trong sau này đi, đừng nên chơi nó còn hơn. Khó chịu lắm rồi đấy. Nhưng mà có thai, có ai thai cho tôi đâu được không? Đúng chứ còn gì nữa. Đúng như tôi, quay lại, quay lại thời gian và làm lại cuộc đời. Đời không ngờ cho tôi yên rồi. Thế là xong. Universe Collided. Chương 1. Lock and Load đẹp. Một con phù thủy cầm chùy để chơi.
Mẹ mày. Rồi lại. Hai con phù thủy kia căng quá. Chẳng theo gì được. Đỏ sẽ không bao giờ đến được đâu. Một con khủng long con. Mấy con người cứ bình tĩnh. Đừng có mà tiêu cực quá về nó. Không thì chết đấy.
đây nhưng mà có thể sẽ áp nào đi chết tôi cũng không được không rồi. Tôi đang cố gắng đây trở thành một người một cây rồi. Tôi còn chưa kịp ấy cơ. Chapter 3. Con nào khả năng gì nhỉ? Nhưng quên mất rồi. Ok. Tôi quên không chơi bản quốc tế. Tôi lâu không chơi bản quốc tế nên mới thế đấy. Tôi cũng chẳng muốn chơi cái bản đấy nữa. Do rất chán rồi. Tôi sinh ra trong một thế giới nhạt nhùng như vậy. Tôi có nên mở nhạc và chơi game hay không? Đây là trải nghiệm mà anh em. Đôi lúc tôi cũng hay mở nhạc đấy. Còn đôi lúc tôi không có. Tôi lười được chưa? Rất nguy hiểm. Phải đánh mạnh tay hơn. Bờ bài 4. Ok.
đâu nữa nhỉ? Kinh đấy. Cứ là xét một combo nó rất là đơn giản thôi, kinh điển thôi, cũng được. Toàn combo dùng hàng ngày ấy mà. Có gì đâu mà để chơi đúng không? Có gì đâu mà để truyền. Như kiểu bịch này đang đấu với bịch kia. Hai rapper diss nhau như bịch này đấu với bộ bịch kia vậy. Đánh vỡ mặt hay không? Tôi không thể biết được. Chưa ăn vẫn chưa được đâu. Con này trâu máu này. Một con khác thử. Nhiều quá không nhớ được. Kiểu bị như thế. Nhẹ dán đi.
sợ gì? Con này nó bay biển rồi. Quay lại rồi. Ta đã quay lại rồi. Không, cái đấy là mắt kia, còn mắt này không phải. Nhầm. Nhầm cái đèn kia, ta kia là chết rồi. Nhầm là chết rồi. Thấm được nước, thấm từng băng. Thấm mình ta phải chết. Đây. Ôi lỡ rồi. Sơ kim của người. Sơ bé. Đã quá muộn để sửa chữa điều này. Mọi thứ đang ăn mòn ta dần dần và dần dần. Mày có thể bớt hộ tao được không? Game. Mày muốn tao bật Magic Music lên à? Tao đã lỡ quay trước rồi. Chấp nhận viral mạo hiểm một tí đi trong tầm kiểm soát. Chứ, con này nó trâu quá. Phải mạnh tay hơn rồi.
đến được cuối chặng rồi, là một thành quả rất là vui vẻ. Kỷ niệm cùng con người. Đừng. Xong. Boom. Thế là đi luôn. Gonna do. Sự chết như vậy thôi sao? Bóng bóng gì nữa đây? Đông như quân nguyên.
Gà nhiều thế. Không dừng được à? Chúng ta nghỉ ngơi làm một ván đấy đi. Mấy cái này hơi mệt một tí. Làm một ván Pinata đi. Lát sờ tên cũng được. Cái này nó hơi khó này. Homing Sesto có không? Chúng ta đã có con cát tiêu rồi. Định mệnh game. Ok, và đó là một cái hòm. Hòm chưa ký. Yes. Nào, quay về bài 37 thôi. Bài 37 giờ bắt đầu khó hơn rồi đấy. Thank you.
Saki này là nghiện bố mất rồi. Đừng à, nó sẽ làm ra một cái phòng cắn mới, là cắn mới. Ok, xin mày đấy. Đây là buổi duy nhất thôi, nhưng chúng ta phải đánh cho nó đến chết. Thank you.
Và thế là xong. Ba cảnh cũng khó đấy, cũng hay đấy, cũng ghê đấy. Nhưng mà cũng biết cao cả nhất đó chính là giữ cho cái này không được ấy, không được chết. Cố gắng bảo vệ được cái này cho đến cùng, chứ đừng để zombie phá. Thế là xong. Thôi kêu Huy thôi. Hơi bừa đấy. Chuẩn bị này. Mình nghiêm chỉnh này. Chuyện quá xa đâu. Cố lên. Cố lên. Đừng. Aloe của tôi đâu? Aloe của tôi đâu? Nào. Aloe của tôi đâu? Yes.
ám ảnh nữa thôi. Cố lên. Khởi động thì cứ lấy một con đã. Hai con cũng được. Thế hai con cũng ghê đó. Tập trung đánh ngô vào ấy thôi. Ngô và cải thôi. Đấy. Yeah.
Hối tức rồi đấy. Cứ làm đi. Xong chưa? Xong rồi. Thank you.
Còn 5 trận nữa. Quan trải nghiệm thôi. Sao ta không stream trên kênh chính luôn này nhỉ? Trên kênh phụ này nhỉ? Chắc là do nó không, chắc là do tôi không thích. Chắc là tôi thấy nó không hợp nên là tôi không thích stream. Vai cả đạn. Vai đạn game. Mày đùa tao à? Tôi cảm thấy hơi bị sai lầm rồi. Có nên bật nhạc ngay từ bây giờ không nhỉ? Tôi nghĩ xem nào. Thôi thì bật đi vậy. Cho nhạc của nhạc Magic Music nha. Ok không? Bật này. Sẵn sàng chưa? 1, 2, 3. Nếu anh em mà thấy chán thì sẽ đổi bài mới cho một nghèo đấy. Ok không? Không nghe mấy cái này anh em chắc chắn chán lắm đấy. Tôi nói thật luôn. You know I'm good, yeah, I'm feeling alright.
dép. Thêm cả ít nước nữa. Đúng rồi anh em, chính là nó đấy. Game này bắt đầu trở nên ảo đá hơn như Goofy Poo rồi. Lick lick rồi. Chưa biết hay lick rồi. Vượt qua giới hạn của mình, chỉ để tạo ra một con game ức chế cho anh em xem. Nào, đúng rồi. Baby, calm down, calm down. Girl, this your body, put in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Girl, you sweet like phantom, phantom. If I tell you, say I love you, no day for me younger, no younger. No tell me, no, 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 oh, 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 baby, come give me your love, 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 love. Finally, I find way to talk to the girl, but she don't follow. Who you gonna come from? Where you know I come from? Right. Then I make you feel a bum bum bum. But she don't give me small small one. I know she got me pussy down one one. But she feeling it, say go on. Cause her friends gonna come and like you go on. But they come and like you go on. I know your weakness. As I start to get the love in my address. Baby girl, if you leave me, I don't go love again. Because you get many girls when you pull my heart for bed. Show me you feel my pain. Yeah. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, put in my heart. Oh, lockdown, oh, lockdown, oh, lockdown. Yo, you feel like phantom, phantom. If I tell you, say I love you, no day for me and down. Yeah. Yeah.
Chắc có lẽ không bị ảnh hưởng rồi. Đây là đóng gì tôi ơi. Vật lý chém chết vân đuốc không đến thua luôn thua thôi đây sao chơi được A history that they may prove, and when you're gone, I tell them my religions. You went punk, just comes to kill the king on the throne. I'm ready for the stones. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. And together, forgive him before he's dead. Because I hate him. Hello to car, he can't rewrite the aggro of my fury heart. I'll wait on mountain tops in Paris, called Jabba.
Cái này bất tử rồi phải. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance now. With my hands, hands, no. Hands above my head. And stick it and forgive him before he's dead. Because I won't cry for you. I won't justify the things you do. I won't cry for you, see. But you're gonna still be put in memory. Ok, thôi thôi thôi. Level 3, level 3. Level 13 luôn. Yeah. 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 My mama called, seen you on TV. Since that shit done changed ever since we was on. I dreamt it all ever since I was young. Congratulations. Worked so hard, forgot how to vacation. They ain't never had the dedication. People hate us, they were changing. Look, we made it. We made it. You're not friendly, yeah. I'm jumping up a Bentley, yeah. And I know it's so dramatic, yeah. And I know I have to have it, yeah. The money, I'm savage, yeah. I'll be acting like I'm happy. Like they important. Yeah, all that mean nothing when I saw my dog, yeah. Everyone counting on me, drop the ball, yeah. Everything cussing like I'm at the bottom, yeah, yeah. If you fuck with me, then put your lighters to the sky. How can I make sense when I got me? Put it to the side. Bowman said some baby, they could see it in my eyes. My mama called, seen you on TV. Since that shit done changed ever since we was on. I dreamt it all ever since I was young. They said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Worked so hard, forgot how to vacation. They ain't never had the dedication. People hate us, say we changed and look, we made it. We made it. So afraid to knock, to see your face and everything on lock. Should we retrace or stop our ticking clock? Oh, you know I'm all yours. Remember when you were winning me over dinner at any place that I like in Denver? But now I'm here to discover if you're feeling me, feeling me. If you're feeling me, oh, just like when you would hit me up, up, up. I wanna walk, walk, walk all night with you. Let's hit a club, club, club. Oh, I wanna talk, talk, talk. You would hit me up, up, up. I wanna walk, walk, walk you. Let's hit a club. If you're feeling me, oh, just like when you would hit me up. I wanna walk. Okay, okay. All night with you. Không dùng được con đấy rồi, không dùng được rồi. Không dùng được, không dùng được. Thành ra là phải dùng con. The way you're taking this, I've been so blind. Cause I'm still looking for what's left behind. Oh, you know I'm all yours. Remember when you were winning me over.
when you would hit me up. I wanna walk all night with you, let's hit a club. A broken heart is all that's left. I'm still fixing all the cracks. Lost a couple of pieces when I carried it, carried it, carried it home. I'm afraid of all I am. My mind feels like a foreign land. I met the man on the
Đông quá. Bảy giờ năm mươi.
talking in my sleep and I'm making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out. 오케이, 서울에 두 사람이 있었다. 뭐냐? 저 고양이 이건. 오케이. Oh my love, it makes me feel like nobody else. Nobody else. Pas o game, man. Where's he going? I keep pushing forwards, but he keeps pulling me backwards. Nowhere to turn, nowhere to turn. Oh, now I'm standing back from it. I finally see the pattern. I never learned, I never learned. But my love, it doesn't love me, so I tell myself, I tell myself, I do, I do, I do. One, don't pick up the phone, you know it's only calling cause you're oh. Alone. Damn.
tình của bà cùng nhau thôi. You leave me once again, I'm alone. The fridge is full, but my heart is aching. You think I can make it on my own? Just a kiss and you are gone. Another night like a million before. Another party where I'm not invited. As always, you'll hit the dance floor. In front of your turntables, going mad. Why don't you keep me close to you? I'm not any more the kid you knew. Why should I stay deep in the blue? I wanna move my body too. Daddy DJ, please take me to the party and let me dance alone until the lights are on. Daddy DJ, please take me to the party and let the music play until the break of day. We've been aside since I meant to be. The thought of you that was just awaken. My life with you is a fantasy. I am your prince and you are my king. You say your things drive, sometimes you're insane. You think you're no good father and so you're ashamed. But all I want is to share your pain. Clubbing the night alone and having fun. Why don't you keep me close to you? I'm not any more the kid you knew. I wanna feel this part of you. I wanna feel my body too. Yes. Daddy DJ, please take me to the party and let me dance along until the lights are on. Daddy DJ, please take me to the party and let the music play until the break of day. Daddy DJ, please take me to the party and let me dance along until the lights are on. Daddy DJ, please take me to the party and let the music play until the break of day. Daddy DJ, please take me to the party and let me dance along until the lights are on. Daddy DJ, please take me to the party and let the music play. Xong rồi, ok. Kết thúc với đạo, xin chào anh em, hẹn gặp lại anh em vào những buổi sau nha, bye bye nha. Yes. Chúng ta đã mở được một con nhân vật mới rồi. Nó có tên là Void or Chill. Thôi, đến đây kết thúc rồi nha. Xin chào mọi người, hẹn gặp lại mọi người vào những buổi sau nha, bye bye.